Này người anh em, có bao giờ bạn thấy sợ hãi khi phải đối diện với căn phòng trống vào mỗi tối thứ Bảy không? Có bao giờ bạn cảm thấy lạc lõng giữa đám đông đang cười nói, rồi tự hỏi mình có đang bị cả thế giới bỏ lại phía sau không? Tôi biết cảm giác đó, nó giống như một cơn gió lạnh luồn qua cái áo, khiến người ta run rẩy và chỉ muốn tìm đại một ai đó để bám víu lấy. Nhưng nghe này, nếu bạn đang ở một mình thì xin chúc mừng, bạn đang nắm giữ một quyền năng mà rất nhiều người ngoài kia thèm khát, nhưng lại không đủ dũng khí để thừa nhận. Độc thân không phải là một sự thất bại càng, không phải là một bản án chung thân cho nỗi buồn. Độc thân chính là một lò luyện kim thực thụ nơi mà những kim loại thô kệch sẽ được nung nấu để trở thành một thanh kiếm sắc bén. Hôm nay tôi sẽ không nói với bạn về những lý thuyết cao siêu, tôi cũng chẳng dạy đời bạn bằng những từ ngữ bóng bẩy. Tôi chỉ muốn ngồi lại đây như một người anh đi trước chia sẻ với bạn về 10 bài học mà tôi đã phải đánh đổi bằng cả mồ hôi và những đêm mất ngủ để nhận ra. 10 bài học này sẽ biến sự cô độc của bạn thành sức mạnh, biến sự trống trải thành bản lĩnh và biến bạn thành một người làm chủ cuộc đời mình một cách thực thụ. Hãy lắng nghe thật kỹ, đừng bỏ sót một giây nào, vì biết đâu một câu nói trong video này sẽ là bước ngoặt thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về bản thân. Chúng ta bắt đầu nhé. Điều 1. Sức mạnh của sự tĩnh lặng. Bạn biết không, hầu hết mọi người thường cố chạy trốn sự im lặng. Họ bật tivi, họ lướt điện thoại, họ đeo tai nghe mọi lúc mọi nơi chỉ để không phải nghe thấy tiếng nói từ chính tâm hồn mình. Vì sao vậy? Vì trong sự im lặng, sự thật về bản thân họ sẽ hiện ra rõ nhất. Những nỗi sợ, những sai lầm, những thiếu sót mà họ luôn cố tình che đậy sẽ trồi lên như những tảng băng chìm. Nhưng một người bản lĩnh thì khác. Họ coi sự tĩnh lặng là một người thầy. Khi bạn dám ngồi một mình trong bóng tối, không điện thoại, không âm nhạc, chỉ có bạn và hơi thở của chính mình, đó là lúc bạn bắt đầu thực sự trưởng thành. Sự tĩnh lặng cho bạn khả năng quan sát dòng đời mà không bị cuốn theo nó. Nó giống như việc bạn đứng trên một ngọn đồi cao, nhìn xuống dòng xe cộ đang chen chúc bên dưới. Bạn thấy rõ ai đang vội vàng, ai đang lạc lối, và quan trọng nhất là bạn biết mình cần đi về đâu. Đừng sợ hãi khi không có ai bên cạnh để trò chuyện. Hãy học cách làm bạn với chính mình trước. Khi bạn thấy ổn khi ở một mình, bạn sẽ không bao giờ để mình rơi vào tình cảnh phải cầu xin sự chú ý từ người khác. Đó chính là sự tự do đầu tiên. Hãy tưởng tượng tiếng kim đồng hồ tích tắc trong đêm không còn là nỗi ám ảnh, mà là nhịp đập của sự tập trung. Bạn không còn cần những lời khen ngợi phù phiếm hay những cuộc nhậu vô bổ để thấy mình tồn tại. Bạn tồn tại vì bạn biết mình là ai giữa vũ trụ bao la này. Điều 2. Làm chủ quỹ thời gian. Thời gian là thứ công bằng nhất trên đời này. Mỗi người đều có 24 giờ như nhau. Nhưng sự khác biệt giữa kẻ yếu và người bản lĩnh nằm ở cách họ tiêu xài nó. Khi bạn độc thân, bạn đang sở hữu một kho báu thời gian khổng lồ mà những người có gia đình hay đang trong một mối quan hệ phức tạp phải ao ước. Bạn không phải tốn hàng giờ để tranh cãi về việc tối nay ăn gì. Bạn không phải mất cả buổi chiều để chờ đợi một ai đó đi mua sắm. Mỗi phút, mỗi giây đều là của bạn. Câu hỏi đặt ra là bạn đang làm gì với kho báu đó? Bạn dùng nó để đốt vào những trò chơi vô bổ, hay bạn dùng nó để xây dựng đế chế của riêng mình? Người bản lĩnh coi thời gian là vốn đầu tư. Họ dùng buổi sáng để rèn luyện thân thể, dùng buổi tối để trau dồi kiến thức. Họ học thêm một ngoại ngữ, học cách chơi một nhạc cụ, hay đơn giản là nghiên cứu một lĩnh vực mới mà họ đam mê. Hãy tưởng tượng trong khi những người khác đang bận rộn với những cuộc vui hời hợt, thì bạn đang âm thầm tích lũy sức mạnh. 1 năm, 2 năm trôi qua, sự khác biệt sẽ trở nên khủng khiếp. Đừng bao giờ nói rằng bạn cô đơn vì không có việc gì làm. Hãy biến sự cô đơn đó thành sự bận rộn có mục đích. Làm chủ thời gian chính là cách bạn khẳng định rằng bạn là thuyền trưởng của con tàu cuộc đời mình, chứ không phải là một hành khách đi lộng vé. Mỗi buổi bình minh thức dậy, bạn không cần nhìn vào điện thoại để chờ một tin nhắn chúc mừng. Bạn nhìn vào danh sách những việc cần làm để đưa mình lên một tầm cao mới. Đó là sự chủ động tuyệt đối của một người đàn ông trưởng thành. Điều 3. Tự chủ tài chính và sự tự do thực sự. Tiền bạc không mua được hạnh phúc. Câu này nghe quen quá rồi phải không? Nhưng tôi nói thật cho bạn nghe nhé, tiền bạc mua được sự lựa chọn và sự tự trọng. Khi bạn sống độc hành, tài chính của bạn hoàn toàn nằm trong tay bạn. Bạn không cần phải chi tiền cho những món quà xa xỉ chỉ để làm hài lòng một ai đó đang giận dỗi. Bạn không phải gánh vác những khoản chi phí mà bạn không hề mong muốn. Mỗi đồng tiền bạn làm ra đều có thể được sử dụng để phục vụ cho sự phát triển của chính bạn. Sống đơn giản, tiết kiệm và đầu tư thông minh, đó là con đường của người điềm tĩnh. Đừng hiểu lầm rằng tôi đang bảo bạn phải sống khắc khổ hay keo kiệt. Tôi đang nói về sự tỉnh táo trong chi tiêu. Mỗi khi bạn định mua một thứ gì đó, hãy tự hỏi thứ này có thực sự mang lại giá trị cho bản thân mình không, hay nó chỉ là
để khoe mẽ với thiên hạ. Người bản lĩnh hiểu rằng tài sản thực sự không nằm ở những món đồ hiệu bóng bẩy mà nằm ở số dư trong tài khoản và những kỹ năng kiếm tiền trong đầu. Khi bạn có một nền tảng tài chính vững chắc, bạn sẽ có cái uy của người tự do. Bạn có thể nói không với những công việc mình ghét. Bạn có thể đứng thẳng lưng trước những kẻ coi thường mình. Sự tự chủ về tiền bạc chính là tấm lá chắn bảo vệ tâm hồn bạn khỏi những lo âu vụn vặt của cuộc đời. Hãy tập trung làm việc, tập trung gia tăng giá trị của bản thân và tiền bạc sẽ tự tìm đến như một kết quả tất yếu. Đừng bao giờ để mình rơi vào cảnh phải bám víu lấy một người chỉ vì họ có tiền. Hãy tự mình tạo ra dòng tiền của chính mình. Điều 4. Tình yêu bắt đầu từ chính mình. Xã hội này luôn nhồi nhét vào đầu chúng ta rằng bạn phải tìm được một nửa kia thì mới là hoàn hảo. Nhưng thực tế thì sao? Nếu bạn còn chẳng yêu nổi chính mình, làm sao bạn có thể yêu người khác một cách đúng đắn? Rất nhiều người lao vào các mối quan hệ chỉ để khỏa lấp sự trống rỗng bên trong. Họ giống như những kẻ ăn xin tình cảm, luôn mong cầu sự ban phát từ người khác để thấy mình có giá trị. Người bản lĩnh sống theo một cách khác. Họ dành thời gian độc thân để tự chăm sóc bản thân mình, cả về thể xác lẫn tinh thần. Yêu bản thân không phải là sự ích kỷ hay tự luyến. Đó là việc bạn biết tôn trọng cơ thể mình bằng cách ăn uống lành mạnh, tập luyện chăm chỉ. Đó là việc bạn biết bảo vệ tâm trí mình khỏi những nguồn năng lượng độc hại. Khi bạn thấy mình đủ đầy, khi bạn thấy mình tỏa sáng ngay cả khi đứng một mình, thì lúc đó bạn mới thực sự sẵn sàng để gặp gỡ người khác. Và khi đó, mối quan hệ của bạn sẽ dựa trên sự chia sẻ chứ không phải sự dựa dẫm. Bạn không cần ai đó để hoàn thiện mình. Bạn chỉ cần một người đồng hành để cùng nhau đi xa hơn. Hãy học cách tận hưởng một bữa tối ngon lành một mình, đi xem một bộ phim một mình hay đi du lịch một mình. Nếu bạn có thể hạnh phúc khi cô đơn, thì không ai có thể lấy đi hạnh phúc đó từ bạn. Bạn biết không, khi bạn đứng trước gương, hãy nhìn thật sâu vào đôi mắt mình. Bạn có thấy một người đáng để tin cậy không? Bạn có thấy một người luôn sát cánh bên bạn trong mọi nghịch cảnh không? Nếu câu trả lời là có, bạn đã chiến thắng một nửa cuộc đời rồi đó. Đừng chờ đợi ai đó mang hoa đến. Hãy tự trồng một khu vườn trong tâm hồn mình. Hương thơm của nó sẽ thu hút những người xứng tầm bước tới. Nhân tiện, nếu bạn thấy những lời này đúng với những gì bạn đang trải qua, hãy đăng ký kênh ngay để chúng ta cùng nhau xây dựng một cộng đồng bản lĩnh nhé. Điều 5. Sự thật về chiếc chìa khóa hạnh phúc. Này người anh em, bạn có bao giờ tin vào những câu chuyện cổ tích về một nửa hoàn hảo không? Những bộ phim xến xúa hay những bài hát thất tình luôn tiêm nhiễm vào đầu chúng ta rằng cuộc đời này chỉ trọn vẹn khi bạn tìm được một ai đó để dựa dẫm. Nhưng đó là một cái bẫy ngọt ngào khiến con người ta trở nên yếu đuối. Nhiều người coi hôn nhân hay người yêu là cứu cánh cho sự trống rỗng trong tâm hồn họ. Họ nghĩ rằng có người ở bên thì nỗi buồn sẽ tan biến, áp lực sẽ vơi đi. Nhưng sự thật thì đắng ngắt. Nếu bạn mang một trái tim đầy vết thương vào một mối quan hệ, bạn chỉ đang làm khổ người khác và làm khổ chính mình thôi. Hạnh phúc không phải là thứ có thể đi vay mượn hay xin xỏ. Người bản lĩnh hiểu rằng hạnh phúc thực sự phải được xây dựng từ bên trong, bằng sự nỗ lực và sự điềm tĩnh của chính mình. Đừng đặt gánh nặng cuộc đời mình lên vai bất kỳ ai. Hãy tưởng tượng bạn là một pháo đài vững chãi, người khác đến với bạn là để chiêm ngưỡng và cộng tác, chứ không phải để trám vào những lỗ hổng do bạn bỏ bê. Khi bạn độc hành, bạn có cơ hội để tự chữa lành, tự xây dựng những giá trị mà không ai có thể xâm phạm. Lúc đó, nếu có ai đó bước vào cuộc đời bạn, đó là một món quà, không phải là một điều kiện bắt buộc để bạn tồn tại. Hãy sống sao cho dù chỉ có một mình, bạn vẫn là một phiên bản rực rỡ nhất. Đừng làm một kẻ ăn mày hạnh phúc. Hãy là người làm ra nó và ban phát nó cho thế giới xung quanh. Khi bạn làm chủ được niềm vui của mình, bạn sẽ không bao giờ bị tổn thương bởi sự rời đi của bất kỳ ai. Đó chính là đỉnh cao của bản lĩnh sống. Điều 6. Trở thành người tự cường thực thụ. Trong thế giới này, sự dựa dẫm chính là khởi đầu của sự sụp đổ. Khi bạn sống độc thân, bạn buộc phải học cách tự làm mọi thứ, từ việc sửa cái bóng đèn hỏng, tự nấu một bữa cơm tử tế, cho đến việc tự đối diện với những cơn khủng hoảng tinh thần lúc nửa đêm. Kẻ yếu đuối sẽ nhấc máy lên để than vãn với bất kỳ ai bắt máy, nhưng người bản lĩnh sẽ chọn cách ngồi lại, hít một hơi thật sâu và tự tìm giải pháp. Sự tự cường không phải là sự cô lập, nó là khả năng làm chủ cuộc chơi của chính mình. Nó mang lại cho bạn một sự tự tin ngầm mà không cần phải phô trương ra ngoài. Bạn biết rằng dù thế giới có quay lưng, dù không có ai bên cạnh giúp sức, bạn vẫn có thể sống tốt và đứng vững. Cảm giác đó thực sự rất tuyệt vời. Nó giải phóng bạn khỏi nỗi sợ bị bỏ rơi. Hãy rèn luyện sức mạnh tâm trí mỗi ngày thông qua những việc nhỏ nhất.
Đừng đợi ai đó đến cứu giúp, hãy tự là vị cứu tinh của đời mình. Mỗi khi bạn vượt qua một thử thách mà không cần sự trợ giúp, bản lĩnh của bạn lại tăng thêm một bậc. Đó là cách bạn chui rèn một ý chí thép, thứ mà không tiền bạc nào mua được. Khi bạn tự tay dọn dẹp căn nhà của mình, khi bạn tự quản lý những hóa đơn hàng tháng, bạn đang gửi một tín hiệu đến vũ trụ rằng tôi đủ mạnh để quản lý cuộc đời mình. Một người tự cường luôn tỏa ra một sức hút kỳ lạ, bởi vì họ không cần ai cả, nhưng ai cũng muốn được ở gần họ. Sự tự cường chính là nền móng để bạn xây dựng bất kỳ thành công nào sau này. Không có nó, bạn chỉ là một cây tầm gửi suốt đời phụ thuộc vào thân cây khác. Điều 7. Sự tự do của một kiến trúc sư cuộc đời. Bạn có biết cái giá của sự thỏa hiệp không? Đó là việc bạn phải cắt xén đi những ước mơ, những sở thích của mình để vừa vặn với mong muốn của người khác. Khi bạn sống một mình, bạn là kiến trúc sư duy nhất cho bản vẽ cuộc đời mình. Bạn muốn thức dậy lúc 4 giờ sáng để chạy bộ, không ai cằn nhằn. Bạn muốn dành cả tháng lương để đầu tư vào một khóa học mới, không ai ngăn cản. Bạn muốn đi đến một vùng đất xa xôi để trải nghiệm, bạn chỉ cần xách ba lô lên và đi. Sự tự do này là một đặc ân, nhưng nó cũng đòi hỏi một trách nhiệm cực lớn. Khi không có ai kiểm soát, bạn rất dễ rơi vào sự buông thả. Người bản lĩnh dùng sự tự do này để kỷ luật chính mình. Họ không sống tùy tiện, họ sống có kế hoạch. Họ biết rằng đây là lúc để bứt phá, để xây dựng nền móng cho tương lai. Hãy tận hưởng cảm giác được làm chủ hoàn toàn mọi quyết định của mình. Đừng để những định kiến xã hội hay những lời xì xào về việc muộn vợ kém chồng làm lung lay ý chí. Bạn đang đi trên con đường của riêng mình, và trên con đường đó, bạn là vua. Hãy tự hỏi mình mỗi sáng, hôm nay tôi muốn xây dựng thêm điều gì cho đế chế cá nhân của mình? Câu trả lời nằm trong tay bạn, không một ai có quyền can thiệp vào hành trình vĩ đại mà bạn đang đi. Bạn tự do để bay cao như một cánh chim trời, khám phá những chân trời mà kẻ khác chỉ dám mơ ước. Hãy trân trọng sự tự do này, đừng lãng phí nó vào những điều tầm thường. Hãy dùng nó để tạo ra một di sản cho chính bạn. Kỷ luật chính là đôi cánh giúp bạn bay xa hơn trong bầu trời của sự tự do tuyệt đối này. Đừng bao giờ đánh đổi nó để lấy một sự ổn định giả tạo. Điều 8. Mở rộng thế giới theo cách của người bản lĩnh. Có một sự hiểu lầm tai hại rằng người độc thân là những kẻ cô độc và ít bạn bè. Thực tế, hoàn toàn ngược lại. Khi bạn không bị trói buộc vào một mối quan hệ duy nhất, bạn có khả năng kết nối với cả thế giới. Bạn có thể trò chuyện với ông lão bán trà đá về chuyện đời. Bạn có thể thảo luận với những chuyên gia đầu ngành trong những buổi hội thảo mà không phải vội vã về nhà. Bạn có thể xây dựng những tình bạn sâu sắc dựa trên sự đồng điệu về tư tưởng chứ không phải vì nghĩa vụ. Người bản lĩnh coi mỗi người họ gặp là một cuốn sách để học hỏi. Họ không nhìn người khác qua lăng kính của sự phán xét hay lợi dụng. Họ mở lòng để đón nhận những góc nhìn mới, những trải nghiệm mới. Chính sự đa dạng trong các mối quan hệ xã hội này giúp bạn trở nên bao dung và thông tuệ hơn. Bạn nhận ra rằng tình yêu thương có rất nhiều hình thái, không chỉ gói gọn trong tình cảm nam nữ. Hãy đi ra ngoài tham gia vào các hoạt động cộng đồng, giúp đỡ những người khó khăn hơn mình. Khi bạn cho đi mà không mong cầu nhận lại, bạn sẽ thấy tâm hồn mình rộng mở và bình yên đến lạ kỳ. Lúc đó bạn không còn là một cá thể đơn lẻ nữa, mà là một phần hơi thở của cả cộng đồng. Sự kết nối này chính là nguồn sức mạnh giúp bạn vượt qua những phút giây yếu lòng. Hãy tưởng tượng mỗi cuộc gặp gỡ là một cơ hội để bạn nhìn thế giới qua một thấu kính khác. Khi bạn không bị neo đậu vào một vòng tròn xã hội hay một thói quen cố định nào, bạn sẽ dễ dàng bước ra khỏi vùng an toàn của mình hơn. Và khi làm như vậy, bạn không chỉ mở rộng mạng lưới quan hệ mà còn mở rộng tầm nhìn của chính mình. Bạn khám phá ra những sở thích mới và có lẽ là cả những khía cạnh của bản thân mà bạn chưa từng biết là có tồn tại. Mỗi người bạn gặp đều có một câu chuyện để kể và một bài học để dạy. Những sợi chỉ này dệt nên một bức tranh cuộc sống phong phú và rực rỡ. Đừng bao giờ đóng cửa trái tim mình chỉ vì bạn đang đi một mình. Hãy mở to đôi mắt và đón nhận tất cả những điều tốt đẹp mà nhân gian này mang lại. Điều 9. Biến cơ thể thành một pháo đài thép. Tôi đã thấy rất nhiều người khi sống một mình thì bắt đầu buông thả bản thân. Họ thức khuya đến tận sáng để xem những thứ vô bổ. Họ ăn bất cứ thứ gì nhanh gọn dù nó tàn phá sức khỏe. Và họ lười vận động đến mức cơ thể trở nên rệu rã. Đó không phải là tự do, đó là sự tự hủy hoại. Người bản lĩnh hiểu rằng một tâm trí mạnh mẽ không thể trú ngụ trong một cơ thể yếu ớt. Khi bạn không vướng bận chuyện yêu đương hay những buổi tiệc tùng xã giao vô nghĩa, bạn có cơ hội tuyệt vời để rèn luyện thân thể. Hãy coi việc tập luyện không phải là để khoe cơ bắp hay để người khác trầm trồ. Hãy coi đó là một nghi thức để rèn luyện kỷ luật và sự chịu đựng. Khi bạn nâng một quả tạ nặng, khi bạn chạy bộ dưới cơn mưa phùn lúc sáng sớm,
hay khi bạn kiềm chế cơn thèm ăn những món đồ ngọt độc hại. Đó là lúc bạn đang nói với bản thân rằng tôi mới là người làm chủ cái thân xác này, chứ không phải những ham muốn tầm thường. Trong sự tĩnh lặng của phòng tập hay những bước chạy một mình, bạn sẽ tìm thấy một trạng thái thiền định đặc biệt. Tiếng hơi thở dồn dập, tiếng nhịp tim đập mạnh, đó là âm thanh của sự sống và sự nỗ lực. Một cơ thể khỏe mạnh mang lại cho bạn sự tỉnh táo để đưa ra những quyết định sáng suốt. Nó mang lại cho bạn cái thần thái của một người có sức mạnh tâm trí vững vàng. Đừng bao giờ để mình trở nên bệ rạc chỉ vì không có ai nhìn vào. Hãy rèn luyện vì chính bạn, vì sự tôn trọng mà bạn dành cho bản thân mình. Khi bạn đứng trước gương và thấy một phiên bản săn chắc tràn đầy năng lượng, bạn sẽ thấy tự tin hơn bao giờ hết. Bản lĩnh không chỉ nằm ở lời nói, nó hiện hữu trong từng thớ thịt và mạch máu của bạn. Việc ưu tiên sức khỏe thể chất khi còn độc thân không chỉ mang lại lợi ích cá nhân, mà còn là cách bạn chuẩn bị cho bất cứ điều gì cuộc đời ném vào bạn. Trong tinh thần của người bản lĩnh, đó là việc trở nên kiên cường, không chỉ về tinh thần mà còn cả về thể chất. Nó là việc xây dựng một nền tảng sức mạnh và sức sống để hỗ trợ bạn sống một cuộc đời có ý nghĩa và trọn vẹn. Điều 10. Sự tò mò và hành trình học hỏi không điểm dừng. Bài học cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với bạn cũng là bài học quan trọng nhất để giữ cho ngọn lửa bản lĩnh luôn cháy sáng. Đó là sự học hỏi không ngừng. Khi sống độc hành, bạn có một đặc quyền mà những người bận rộn với các mối quan hệ xã hội thường đánh mất. Đó là sự tò mò thuần khiết về thế giới này. Đừng chỉ để thời gian trôi qua một cách lãng phí, hãy dùng sự cô đơn của mình để đào sâu vào những kiến thức mới. Học một ngôn ngữ mới không chỉ là để giao tiếp, nó mở ra cho bạn một cách tư duy mới, một nền văn hóa mới. Học cách chơi một loại nhạc cụ, học cách vẽ hay nghiên cứu về lịch sử, về tâm lý học hành vi. Mỗi kiến thức bạn nạp vào đều là một viên gạch xây nên sự hiểu biết và chiều sâu cho tâm hồn bạn. Người bản lĩnh là người luôn nhận thấy mình còn thiếu sót. Họ không bao giờ tự mãn với những gì mình đã biết. Sự học hỏi giúp bạn không bao giờ cảm thấy nhàm chán khi ở một mình, bởi vì thế giới này quá rộng lớn và có biết bao điều thú vị đang chờ bạn khám phá. Khi bạn có kiến thức, bạn sẽ có tiếng nói trọng lượng. Khi bạn có hiểu biết, bạn sẽ không dễ bị người khác dắt mũi hay lừa gạt. Sự quyến rũ lớn nhất của một người đàn ông hay một người phụ nữ trưởng thành không nằm ở vẻ bề ngoài, mà nằm ở kho tàng kiến thức và những trải nghiệm mà họ tích lũy được. Hãy biến sự độc hành của bạn thành một chuyến viễn chinh của tri thức. Đừng sợ hãi khi bắt đầu một điều gì đó mới mẻ ở tuổi 30, 40 hay thậm chí là 60. Ngày nào bạn còn học hỏi ngày đó, bạn còn trẻ trung và đầy bản lĩnh. Mỗi kỹ năng mới bạn đạt được không chỉ là một dòng trong lý lịch, mà là một bước tiến tới việc trở nên trọn vẹn và hấp dẫn hơn. Theo đuổi những sở thích mới cũng thách thức bạn bước ra khỏi vùng an toàn. Nó là việc đón nhận những điều chưa biết, đối diện với sự khó chịu khi là một người mới bắt đầu và trưởng thành từ trải nghiệm đó. Những thử thách này không phải là trở ngại mà là cơ hội để rèn luyện các đức tính như sự can đảm, sự kiên trì và lòng khiêm tốn. Này người anh em, hành trình mà chúng ta vừa đi qua không phải là con đường dành cho tất cả mọi người. Nó là con đường của những chiến binh thầm lặng, những người dám chọn sự cô độc để tìm thấy bản ngã thực sự của mình. 10 bài học này không phải là những quy tắc cứng nhắc, chúng là những kim chỉ nam để bạn không bị lạc lối giữa dòng đời xô bồ. Sống độc thân bản lĩnh không có nghĩa là bạn sẽ cô độc mãi mãi. Nó có nghĩa là bạn đang chuẩn bị một nền móng vững chắc nhất để khi tình yêu hay những cơ hội lớn tìm đến, bạn sẽ đón nhận chúng bằng vị thế của một người tự chủ, một người điềm tĩnh và đầy sức mạnh. Đừng vội vàng, đừng so sánh mình với bất kỳ ai ngoài kia. Hãy cứ lầm lũi mà tiến bước, hãy cứ âm thầm mà rèn luyện. Đến một ngày, khi bạn nhìn lại, bạn sẽ thầm cảm ơn những ngày tháng độc hành này, vì chính chúng đã nhào nặn nên một con người bản lĩnh như bạn của ngày hôm nay. Cảm ơn bạn đã ngồi lại đây với tôi đến những phút cuối cùng này. Nếu bạn thấy những chia sẻ này có ích, hãy giúp tôi lan tỏa nó bằng cách nhấn like và chia sẻ cho những người cũng đang trên hành trình tìm kiếm bản thân mình. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành cùng nhau trong những video sắp tới. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để tôi tiếp tục chia sẻ những câu chuyện đời, những bài học gan ruột này. Bây giờ, hãy đứng dậy, hít một hơi thật sâu và bắt đầu hành trình làm chủ cuộc đời mình ngay từ hôm nay. Thế giới này đang chờ đợi để thấy bản lĩnh của bạn. Chào người anh em và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo. Hãy nhớ rằng, độc thân không phải là một trạng thái tạm bợ, mà là con đường rực rỡ dẫn đến sự tự do và khám phá bản thân. Hãy vẽ nên bức tranh cuộc đời bạn bằng những nét vẽ táo bạo của lòng can đảm và sự kiên cường. Cảm ơn bạn một lần nữa vì đã là một phần không thể thiếu trong hành trình này. Hẹn gặp lại bạn sớm thôi.